Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm slime bằng keo khô nha. Dụng cụ chúng ta cần có là một chai keo khô, keo dán giấy đó, keo khô. Và đây là mẫu mình đã làm. có độ bóng ra ngoài nha các bạn. Đó, có độ bóng. Đầu tiên là chúng ta cần một chai keo khô, một cái đồ đựng và một đồ khuấy, dung dịch rơ miệng và một hũ nước nóng nha. Nước nóng ấm ấm không mới nấu. Trước tiên chúng ta cho keo vào. Lần trước thì mình đã có làm video về làm keo nước rồi, nên hôm nay mình làm keo khô ha. Trước tiên cho keo khô vào. Các bạn cho bao nhiêu thì tùy thích các bạn nha, tùy lượng các bạn thôi. Mình cho ít thôi. Mình cho nhiêu đây. Bây giờ tiếp theo thì chúng ta sẽ Dầm nát đây nha. Dầm nát đây trước rồi các bạn mới cho nước ấm vào nha. Cho nếu như các bạn cho nước ấm vào thì nó sẽ trơn và khó dầm lắm. Các bạn phải xài nước ấm nha các bạn. Này, giờ mình sẽ cho nước ấm vào nha. Các bạn cho trước tiên cho một muỗng trước. Chúng ta sẽ quậy lên. Để thẳng dầm luôn đi. Các bạn ghi dầm vừa khuấy nha. Mình sẽ dầm tiếp. Có dầm quá. Các bạn, nếu như các bạn cho nhiều nước thì nó sẽ rất là trơn và rất là khó dầm. Từ từ. Lấy cho mấy cái que gỗ đi. Lấy cái que gỗ. Để mình một chút nha. Mình đi lấy cái que khác mình dầm chứ cái này nó khó dầm quá. Đây, mình sẽ dầm bằng que gỗ này, que kim đó. Cho thêm một muỗng nước ấm vào nữa nha. Các bạn nhớ nước ấm nha.
các bạn cho nước nguội thì nó sẽ không được đâu. Nếu cho nước nguội thì slime của chúng ta sẽ bị đông cứng đó. Dầm cái đây hơi lâu nha, do mình không có chuẩn bị trước cho nên là hơi lâu. Nếu thấy lâu thì các bạn có thể tua cái đoạn này cũng được. Các bạn dầm cho nó nhão ra hết như vậy nha. Các bạn, đây chính là mẫu mà mình đã làm kêu nước ở video trước nè. Các bạn thấy không? Có độ bóng luôn nha. Cái này là mình làm bằng keo nước, video trước mình đã làm rồi. Còn cái này là mình sẽ đi làm bằng keo khô. Đây là hai mẫu khác nhau. Đây là keo nước và đây là keo khô. Mà mình xin nói với các bảo quản là chúng ta chỉ bỏ vào cái hũ này nha. Nó dính với nhau đó. Rồi đậy nắp lại, không cho gió vào nha. Đây là một cái hũ để bảo quản slime nha các bạn. Một cái hũ có nắp đậy kín nha. Nếu các bạn để không có nắp đậy thì nó sẽ hư slime của chúng ta đó, thì phí đó. Nước để sắp tan rồi nha các bạn. Slime mình khoái là tan rồi nè. Cho thêm một muỗng nước vào nữa nha. Các bạn cho ít nước thôi nha, chứ không có giống với slime nước của mình đâu. Nếu các bạn làm slime keo nước á, thì các bạn cho nhiều nước cũng được mà đừng có quá nhiều. Các bạn chỉ cho nước hơn lượng keo một nửa thôi nha. Tiếp theo chúng ta sẽ cho dung dịch ra miệng, lưỡi vào trong cái chúng ta đã làm ra. Đây là dung dịch rửa miệng cho trẻ nhỏ, có 10.000 một chai thôi, ở tất cả các tiệm thuốc cũng đều có bán. Video trước mình đã nói rồi. Trước tiên chúng ta cho một giọt vô trước nha. Cho thêm, các bạn cho từ 1 cho tới 3, từ 1 cho tới 4 giọt thôi nha. Vì cái của mình slime mình làm ít cho nên là mình chỉ cần cho 3 giọt thôi. Nè, nó đông lại rồi nè. Giờ bí cần để đi. Giờ mình sẽ lấy ra nha. Lấy hết luôn. Lấy hết ra. Vậy mình vò lại nha. Mình đã làm xong rồi đó, slime có độ bóng nha.
Chúc các bạn thành công, và nếu thích thì các bạn hãy nhấn like và đăng ký kênh của mình nhé. Nếu có thắc mắc thì các bạn hãy comment ở dưới để mình biết nha. Chúc các bạn thành công, tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye.